Chàng trai 35 tuổi hôm nay cuối cùng cũng kết hôn. Tiêu tốn 10 vạn đặt cọc hôn ước và thêm 10 vạn xính lễ. Không ngờ chưa đầy 2 tuần sau cưới, vợ bụng biến mất không dấu vết, còn lén đi phá bỏ đứa con trong bụng. Sau khi lén điều tra, chàng trai phát hiện trước khi kết hôn với mình, vợ đã có một đứa con trai 6 tuổi. Cô ấy đã sinh một đứa con, có chứng minh thư của cô ấy. Tức là trước đây cô ấy đã từng sinh con. Đúng vậy, tôi không biết chuyện này. Cô ấy có ghi chép về việc này. Tại sao anh không biết những chuyện này? Bởi vì tôi đã nói, một thời gian trước cô ấy đột nhiên biến mất. Chúng tôi lo lắng đến chết đi được. Và thực sự mà nói, chúng tôi đã dùng mọi cách để điều tra về cô ấy. Con người cô ấy thực sự là thế nào, nên mới biết được những chuyện này. Người đàn ông nhớ lại ngay sau khi kết hôn, vợ đã lén báo tin mình có thai. Lúc đó anh ta vui mừng khôn xiết. Nhưng ngày hôm sau, khi đưa vợ đi khám thai, lại phát hiện cô ấy đã mang thai hơn 3 tháng. Nếu mang thai dưới 3 tháng sẽ khám phụ khoa, nếu hơn 3 tháng sẽ khám sản khoa. Anh và vợ mới quen nhau hơn 2 tháng, nhưng vợ lại được xếp vào sản khoa. Và trong lúc khám, vợ luôn tìm lý do để đuổi anh ra ngoài. Kết quả khám cuối cùng cũng không cho anh xem. Hỏi vợ thì cô ấy cũng trả lời mập mờ. Điều này khiến anh thấy vô cùng khó hiểu. Tại sao người vợ mình bỏ ra 20 vạn để cưới về, lại phải giấu mình đi khám thai? Vài ngày sau, vợ lấy lý do dẫn thai về nhà mẹ đẻ. Lại vài ngày sau vợ nhắn tin, nói muốn bỏ cái thai này. Sau khi có thai chỉ ở được vài ngày, ở vài ngày rồi nói bên chúng tôi. Ở phía sau có cái kiểu như là cái taxi đặng buổi trưa. Nói là có bức xạ gì đó, nên nói là về nhà mẹ đẻ ở. Cô ấy nhắn tin cho chúng tôi, nói rằng cô ấy muốn bỏ đứa bé này. Thế là chúng tôi lập tức đi tìm, tức là đến nhà cô ấy tìm, vì cô ấy ở nhà mình mà. Nhưng người đã đi mất rồi, không tìm thấy, không tìm được, chỉ là không tìm thấy cô ấy. Lúc này người đàn ông gọi người hòa giải đến. Giờ anh đã hiểu ra, đây chẳng phải là lừa hôn nhân để kiếm tiền sao? Người hòa giải sau khi hỏi khắp nơi, cuối cùng tìm thấy người phụ nữ trốn ở nhà người thân xa. Gặp mặt xong chị gái người đàn ông tức giận chỉ trích người phụ nữ lừa tiền, còn người phụ nữ tỏ ra rất ngang ngược, xô xát chị gái bị ngã xuống đất. Người đàn ông thấy vậy cầm chai rượu bước tới. Người hòa giải vội vàng can ngăn, dì đánh chết cháu rồi, con bé hơn 20 tuổi, giờ con ăn thuốc gì? Hỏi cô ấy tại sao lại phá bỏ. Cô ấy có quyền gì mà phá bỏ? Cô kết hôn giả. Cô kết hôn giả. Cô kết hôn giả với con tôi. Cô kết hôn giả với con tôi. Tôi là mẹ ba con cưới cho anh. Mẹ ba con cưới cho anh. Người phụ nữ thấy vậy quay lưng im lặng. Mẹ người đàn ông nói với người hòa giải, giờ bà đã mắc bệnh ung thư, tiền cưới vợ cho con trai là bà bỏ điều trị để dành dụm, không hoa chút nào. Số tiền người phụ nữ lừa là họ thực sự dùng mạng sống đổi lấy. Người phụ nữ thấy vậy nói một câu là chồng đối xử rất tệ với cô, nên cô mới bỏ đi. Thì ra trong đêm tân hôn, người phụ nữ không cho chồng lên giường ngủ, cũng không cho chồng đụng vào người. Người đàn ông nói lúc đó rất tức giận, nhưng anh thề với người hòa giải, anh tức giận nhưng tuyệt đối không đánh người, chỉ cãi nhau với vợ vài câu. Hôm sau đã quỳ xuống xin lỗi. Còn về việc thời gian mang thai không khớp, người phụ nữ nói do thể chất đặc biệt. Đến lúc này, cô cũng từ chối tiếp tục giải thích, quay người muốn rời đi. Hành động này khiến nhà chồng phẫn nộ. Họ lôi người phụ nữ đi báo cảnh sát. Tôi đi đây. Sao cô không nghe lời thế? Dì đừng như vậy, cô ấy bị thương rồi. Không phải tôi bắt cô ấy tin. Cô ấy không bị thương. Cô ấy bị thương. Không phải tôi bắt cô ấy tin tôi, nhưng không thể đối xử với cô ấy như vậy. Dì bà nội sao lại thế? Dù là con dâu nhà mình, cô ấy đi trước hết phải có ý thức tự chủ. Dù bây giờ họ từ chối các người, tôi không từ chối, cũng phải nghe cô ấy nói. Có chuyện gì từ từ nói. Cô không nghe lời bà nội. Giờ tôi không tin cô ấy nữa. Sau này cô ta sẽ đi, sau này sẽ bỏ trốn, sau này sẽ chạy mất. Sau đó vẫn bị người hòa giải ngăn lại. Sau đó người đàn ông tìm được báo cáo khám thai của vợ. Trên đó ghi cô ấy đã mang thai hơn 3 tháng. Nhưng anh kết hôn chưa đầy 2 tháng. Rồi trên người ghi đã hơn 12 tuần. 12 tuần. Hơn 12 tuần. Tức là đứa bé này đã thụ thai trước khi cưới 1 tháng. Đã có thai rồi. Đã có thai rồi. Nhưng trước khi cưới tôi chưa từng quan hệ với cô ấy. Trên giấy tờ còn ghi người phụ nữ có con trai 6 tuổi.
Nhưng điều này không giống lời người mai mối nói. Người mai mối nói cả hai đều là kết hôn lần đầu. Có dân làng nói với người đàn ông từng thấy người phụ nữ đi vào khách sạn với đàn ông khác. Người đàn ông lập tức đến khách sạn điều tra. Kết quả khiến anh lạnh cả người. Vợ anh có cả trăm lần thuê phòng tại đây. Từ năm 2012 đến giờ, mỗi năm đều có vài chục lần. Ngay cả sau khi kết hôn với anh, vợ vẫn tiếp tục thuê phòng ở đây. Thời gian từ tháng 11 năm 2012 đến ngày 21 tháng 7 năm 2004. Từ năm 2011 đến khi quen vợ là Liễu Tâm, rồi hai người kết hôn. Thậm chí sau khi vợ phá thai, vẫn nhiều lần thuê phòng khách sạn. Đã bắt đầu hẹn hò rồi, nhưng sau đó còn nhiều lần thuê phòng thế. Đây là điều tôi không biết. Đây là cố ý. Không phải. Nghe tin này gia đình mất kiểm soát khóc lóc giữa đường. Bởi 200 triệu này là tiền mẹ anh bỏ điều trị ung thư để dành dụm. Khi anh còn nhỏ, bố đã qua đời. Một mình mẹ nuôi ba anh em khôn lớn. Giờ chỉ còn anh chưa lập gia đình, khiến mẹ rất lo lắng. Giờ con trai đã kết hôn, tưởng có thể ra đi không hối tiếc, nhưng lại xảy ra chuyện này. Giờ ba chỉ còn 1 tháng nữa. Hôm sau, với sự giúp đỡ của người hòa giải, người đàn ông gặp lại vợ. Khi biết chồng lén tìm được lịch sử thuê phòng, cô vội vàng phủ nhận. Khi thì nói đi với bạn trai cũ, khi lại nói giúp bạn. Cuối cùng nói làm thẻ thuê phòng bị mất, bị người khác nhặt dùng, nên mới có nhiều lần thuê phòng. Lời giải thích vô lý này không ai tin, bởi thuê phòng cần chứng minh thư. Cô ấy nói trước là đi với bạn trai cũ, sau rồi lại nói cái thẻ đó là cho người khác mượn. Nói thế mọi người có tin được không? Có thể cho mượn thế sao? Tôi đã đi hỏi lễ tân khách sạn. Tôi đã đến khách sạn đó để hỏi. Lễ tân nói là không thể tự do thuê phòng được. Thuê phòng phải có chứng minh thư và đối chiếu người. Giờ chúng ta nói bằng chứng. Tôi đã nói thẻ là của tôi, nhưng cái thẻ là tôi làm. Nhưng giờ thẻ không ở đây. Tôi cũng không có. Nhưng phải dùng chứng minh thư. Phải dùng chứng minh thư. Người khác dùng chứng minh thư của cô sao được? Thẻ thành viên không cần. Thẻ thành viên là thẻ thành viên. Đó là khi giảm giá. Nhưng thuê phòng vẫn cần chứng minh thư. Thẻ thành viên đăng ký bằng chứng minh thư. Đến giờ người phụ nữ vẫn ngoan cố. Còn đứa con trai 6 tuổi, cô không giải thích nhiều. Người đàn ông cũng không muốn đào sâu. Anh đưa ra 2 lựa chọn. Một là về sống tốt với anh, tiễn mẹ anh đi đoạn cuối. 2 là trả lại 20 vạn. Nhưng người phụ nữ đều từ chối. Cô không định sống tốt với chồng, cũng không đồng ý trả sính lễ, bảo anh đi kiện. Lúc đầu tôi cũng muốn phấn đấu, hai người sẽ cùng sống tốt với nhau, không phải như bây giờ. Như lời các bạn miêu tả, tôi lừa tiền lừa tình của anh ấy. Tôi bước chân vào nhà này cũng là cưới hỏi đàng hoàng, chứ không phải lén lén lút lút. Tôi cũng hy vọng lúc đầu với nàng dâu mới như tôi, trần ướt trần ráo về nhà chồng, mới gia nhập gia đình nhà chồng, có thể bao dung hơn, cùng nhau thấu hiểu, yêu thương hơn. Đôi lúc không nghĩ nhiều, hơi bốc đồng. Cũng mong anh thông cảm. Câu chuyện tạm dừng tại đây. Mọi người có những suy nghĩ gì, hãy cùng để lại ý kiến của mình ở phần bình luận nha. Và mình là Lạc Lạc.